Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với chuỗi chương trình mạn đàm được tổ chức bởi Vietnam Center. Buổi talk show của chúng tôi ngày hôm nay mang tên Từ làn điệu dân ca đến âm nhạc thế giới. Tôi là Phương Linh và đồng hành cùng với tôi ngày hôm nay là bạn Quang Duy. Thì trước tiên thì xin cảm ơn nghệ sĩ Trần Mạnh Tuấn và An Trần rất là nhiều vì đã dành thời gian để mà cùng với Vietnam Center tham gia cái buổi trò chuyện ngày hôm nay. Thì được biết thì nghệ sĩ Trần Mạnh Tuấn sinh ra và lớn lên ở một gia đình cải lương ở giữa con phố Tạ Hiện ở thủ đô Hà Nội. Và khi mà lớn lên thì đã được tiếp xúc và với tiếng kèn saxophone từ một thời điểm rất là sớm, từ 8 tuổi thì phải ạ. Thì không biết là nghệ sĩ có thể chia sẻ một chút về quá trình lớn lên cùng với âm nhạc và những cái yếu tố, cái trải nghiệm lớn lên trong một gia đình âm nhạc đã có những ảnh hưởng như thế nào đối với nghệ sĩ trong quá trình định hình cái phong cách âm nhạc của mình không ạ? Lời đầu tiên Trần Tuấn xin được gửi lời chào trân trọng nhất tới tất cả quý khán thính giả của Vietnam Center. Một câu hỏi rất hay của em Duy. Trần Tuấn cũng rất là may mắn khi mà sinh ra lớn lên ở một gia đình cả bố cả mẹ các anh các chị đều làm ngành truyền thống, đó là cải lương. Từ nhỏ thì lúc 5 tuổi thì Trần Tuấn đã được chơi những cái nhạc cụ dân tộc rồi và đã bắt đầu biết chơi đàn ở ngoài Bắc gọi là đàn kìm, trong Nam gọi là đàn nguyệt, rồi là chơi guitar phím lõng, guitar cải lương cũng đánh 6 câu vọng cổ. Thì cũng rất là thích từ lúc 5 tuổi và có cái cơ hội được tham gia vào một số những cái tiết mục của đoàn cải lương Chuông Vàng từ lúc rất là nhỏ. Tại vì anh chị làm ở đoàn cải lương Chuông Vàng, bố mẹ thì làm đoàn cải lương Kim Phụng. Thế là từ nhỏ được sinh hoạt với các cô các chú về ngành nghệ thuật sân khấu, cho nên ít nhiều thì cũng được ảnh hưởng rất nhiều về cái âm nhạc dân gian Việt Nam. Đến 8 tuổi thì lần đầu tiên khi được nghe tiếng saxophone và một tác phẩm Việt Nam rất là nổi tiếng. Từ đó thì mình cũng có thể gọi đó là một cái cơ duyên để mình yêu và mình đam mê cây kèn saxophone đến giờ. Thì như nghệ sĩ có chia sẻ thì khi mà lớn lên thì nghệ sĩ đã được tiếp xúc với lại dân ca Việt Nam qua gia đình của mình. Thì được biết là nghệ sĩ có một số album như là Như Cánh Vạc Bay với nhạc Trịnh hay là như album Du Rừng với dân ca Việt Nam. Thì không biết là nghệ sĩ có thể chia sẻ một chút về ảnh hưởng của dân ca Việt Nam trong các album của mình hay không? Ví dụ như là album Du Rừng chẳng hạn ạ. Có lẽ những cái năm tháng lúc nhỏ có cái cơ hội được sinh hoạt cũng như được học hỏi từ các cô các chú các anh các chị trong ngành sân khấu, ngành cải lương đã cho mình những một cái niềm đam mê cũng như là một cái sự ảnh hưởng nhất định về âm nhạc dân gian Việt Nam. Đến khi sau này cơ hội đi học rồi thì mình mới hiểu được những cái nét giai điệu âm nhạc dân Việt Nam nó thực sự mang lại một cái giá trị rất là lớn, không chỉ vì có một cái tính rất là riêng mà những cái nét giai điệu dân gian Việt Nam nó mang lại cho mình một cái gì đó rất là đặc biệt khi mà để mình có cơ hội để mình giới thiệu những cái làn điệu cũng như những cái nét dân gian cho tất cả khán thính giả thế giới. Cái điều này là phải nói là xin chia sẻ rằng Trần Tuấn đã có gần 20 album rồi và có lẽ là 2 album mà nổi trội nhất về cái cách mà Trần Tuấn mình pha trộn giữa âm nhạc dân gian Việt Nam và nhạc đương đại, nhạc jazz. Đó là album Du Rừng và album Thằng Cuội. Và có một cái album nữa nó cũng mang cái tính dân gian rất là nhiều, đó là album Bèo Dạt Mây Trôi, là Tuấn lấy cái dân ca ba miền. Trong album này có 10 tác phẩm thì mình chọn dân ca của ba miền để mình sử dụng vào trong một cái album. Dạ, rất là cảm ơn sự chia sẻ của nghệ sĩ Trần Mạnh Tuấn về nhạc đương đại, nhạc dân gian cũng như là những cái ảnh hưởng, những cái sự giao thoa đúng không ạ, giữa các cái nền âm nhạc với nhau. Vậy thì không biết là nghệ sĩ Trần Mạnh Tuấn có thể chia sẻ kỹ hơn về nguồn gốc lịch sử cũng như là cái quá trình phát triển của jazz tại Việt Nam được không ạ? Có lẽ rằng thế hệ Trần Mạnh Tuấn cũng là vẫn là những cái thế hệ đi sau của một trong những người thầy đầu tiên của Trần Mạnh Tuấn, đó là bác Hiếu. Thầy là nghệ sĩ trống của nhà hát giao hưởng Việt Nam nhưng mà là một trong những người chơi kèn saxophone rất là sớm ở tại Hà Nội.
thầy mang nhạc jazz vào dàn nhạc cũng như biểu diễn rất nhiều những cái sân khấu tại Hà Nội. Được biết rằng cũng tại thành phố Hồ Chí Minh thì trước 1975 thì cũng có rất nhiều các nghệ sĩ chơi nhạc jazz. Còn đến cái thế hệ sau này thì Trần Tuấn cũng là một trong những cái nghệ sĩ mà của cái thế hệ trẻ sau. Có lẽ là thực ra thì cũng không biết một cách thật sự là chính xác, nhưng mà khi mà Trần Tuấn lớn lên thì cũng được nhìn rất nhiều những cái lớp cha chú đi trước. Các chú chơi nhạc jazz ở trong những cái pitch nhảy ở tại Hà Nội. Thời đó thì những cái pitch đăng sinh thì thường các bác chơi những cái tác phẩm nhạc jazz. Mà bản thân Trần Tuấn lúc sớm cũng chơi nhạc jazz, nhưng mà lúc đó thì mình có chưa được đào tạo một cách thật sự là bài bản, thì mình cũng không hiểu rằng đó là những tác phẩm nhạc jazz. Có lẽ là bởi vì có một cái kỷ niệm ngày lúc rất là sớm, năm 90, năm 89, 90 thì nó có chơi nhạc cùng những nhóm nhạc ở tại câu lạc bộ quốc tế. Thì lúc đó chúng tôi có chơi những tác phẩm nhạc jazz như là Summertime, Autumn Leaves, nhưng mà lúc đó cũng không có khái niệm về đó là tác phẩm nhạc jazz standard nổi tiếng mà mình vẫn đi chơi, cũng chơi ngẫu hứng. Thì sau này có một vài những vị khách họ nói đây là các bạn đang chơi những tác phẩm nổi tiếng jazz, thì đó là những cái kỷ niệm mà mình biết về jazz, chính thức biết về jazz. Và Trần Tuấn cũng là một trong 5 nghệ sĩ ở tại Hà Nội vào năm 89, 90 được Nhạc viện Hà Nội chọn để mà theo những cái khóa học của các nghệ sĩ của Pháp khi sang qua trung tâm ngôn ngữ Pháp là Alliance Française ở tại Hà Nội và cộng tác với cả Nhạc viện Hà Nội. Trần Tuấn này rồi rất nhiều các nghệ sĩ, trong 5 nghệ sĩ đó thì có anh Quyền Văn Minh, có anh Vũ Hà, rồi anh Quốc Trung chọn để mà tiếp nhận được cái kỹ thuật cũng như là cái cách mà chơi jazz từ các nghệ sĩ Pháp. Có thể thấy là hôm nay là một dịp rất là đáng quý đúng không ạ? Chúng ta có thể ngồi đây nhớ lại những cái câu chuyện từ những ngày đầu mà jazz có mặt tại Việt Nam và một cái quá trình mà nó đã cùng chúng ta lớn lên, cùng chúng ta phát triển. Vậy thì nghệ sĩ Trần Mạnh Tuấn có thể đưa ra một vài những cái nhận định về hiện trạng của jazz Việt Nam ở thời điểm hiện tại được không ạ? Phải nói rằng gần đây Trần Tuấn cũng như tất cả những cái người chơi jazz thế hệ trước ấy thì rất là vui mừng, bởi vì các bạn trẻ Việt Nam bây giờ đã được, thứ nhất các bạn được đào tạo một cách rất bài bản, cái thứ hai các bạn có nhiều cơ hội tiếp cận với tất cả những cái phương pháp cũng như cái cách đào tạo ở trên thế giới, cho nên các bạn chơi thực sự là rất là tốt. Các bạn trẻ Việt Nam có một cái cách chơi jazz cũng rất là riêng, và cái điều đó phải nói đây là một cái điều rất là đáng mừng cho các nghệ sĩ chơi jazz ở tại Việt Nam. Dạ, rất là cảm ơn sự chia sẻ từ phía nghệ sĩ Trần Mạnh Tuấn. Và nhân tiện ở đây thì chúng ta ngày hôm nay có một khách mời cũng rất trẻ và cũng chơi jazz đúng không em? Em có thể đưa ra một vài lời giới thiệu về bản thân mình cũng như là những cái trải nghiệm của em cùng với âm nhạc được không? Lời đầu tiên thì xin cho An Trần được gửi lời chào trân trọng nhất đến tất cả quý vị khán giả ngày hôm nay. Mình tên là An Trần, năm nay mình 17 tuổi và mình bắt đầu chơi saxophone từ năm mình 9 tuổi. Thì tới bây giờ cũng là 8 năm rồi, 8 năm. Thì trước đó thì 4 tuổi thì An Trần bắt đầu học piano, nhưng mà sau đó thì An Trần nghĩ là saxophone nó hợp với cái phong cách và cái tính cách của mình hơn, nên là mình đã bắt đầu quyết định là học jazz saxophone. Hiện tại thì mình đang đi du học ở California, Mỹ. Qua phần giới thiệu của An thì có thể thấy là An cũng giống như bố của mình đúng không? Cũng đã có một cái quá trình lớn lên cùng với âm nhạc. Em có thể chia sẻ rõ hơn về những cái trải nghiệm của mình với âm nhạc, với jazz tại Việt Nam và cả trên thế giới không? Em rất là may mắn khi mà được cùng bố đi biểu diễn ở Việt Nam và các nơi khác ở trên thế giới. Và em có một kỷ niệm đáng nhớ là vào năm 9 tuổi thì lần đầu tiên em biểu diễn sau 2 tháng khi mà chơi kèn là em diễn chương trình dấu ấn cùng với bố. Và sau đó thì khoảng 10 tuổi thì em được diễn cũng là chương trình của bố với dàn nhạc giao hưởng. Thì em đã gặp được tiến sĩ Alan Zavod, ông là người chơi jazz fusion. Và em đã có cơ hội được biểu diễn cùng với ông. Và gần đây nhất thì em được biểu diễn cùng với nghệ sĩ guitarist Nguyên Lê. Ông là người đã mang dòng nhạc dân ca Việt Nam ra thế giới. Vậy thì trong những cái trải nghiệm của em có thấy có khi nào mình nhận thấy những cái sự kết hợp giữa jazz cùng với những cái âm nhạc truyền thống không chỉ ở Việt Nam mà ở những đất nước khác không?
Thì một trong những cái kỷ niệm mà em luôn nhớ đến là một lần em được biểu diễn ở Jazz Festival ở Thái Lan. Thì em đã gặp rất nhiều các nghệ sĩ chơi nhạc jazz từ khắp nơi ở châu Á và Đông Nam Á. Thì em có thấy là mỗi một quốc gia thì sẽ có một cái bản sắc riêng trong cái giai điệu của cái dòng nhạc này, và khi người ta kết hợp nó với nhạc jazz thì nó tạo nên một cái dòng nhạc gọi là fusion. Theo như Quang Duy được biết thì nghệ sĩ Trần Mạnh Tuấn có học tập và trình diễn tại Hà Nội, và vào thập niên 90 thì đã học tập tại trường đại học Berkeley tại thành phố Boston. Thì như nghệ sĩ có chia sẻ thì nghệ sĩ cũng đã nghe những album của những nghệ sĩ Việt Nam mà đã kết hợp nhạc jazz với lại yếu tố văn hóa truyền thống, ví dụ như là guitarist Nguyên Lê rất là nổi tiếng với lại album The Tales of Vietnam chẳng hạn. Thì không biết là từ khi nào thì nghệ sĩ Trần Mạnh Tuấn bắt đầu có cái ý tưởng là mình muốn kết hợp hai cái đam mê, một là nhạc jazz và hai là cái dân ca Việt Nam, để mà kết hợp nên những cái sản phẩm mà mang âm hưởng fusion, jazz fusion ạ. Có lẽ là cái máu ở trong mình cũng sinh ra lớn lên ở một gia đình là ngành truyền thống, âm nhạc truyền thống, cho nên từ năm 1991 Trần Mạnh Tuấn cùng ban nhạc Phương Đông đã có một cái đêm nhạc riêng, đêm đó là Trần Mạnh Tuấn và ban nhạc Phương Đông, và lúc đó đã trình diễn những tác phẩm sáng tác của Trần Mạnh Tuấn vào năm 1991 tại nhà hát lớn. Lúc đó thì nó còn rất là lạ lẫm đối với khán thính giả Hà Nội và bản thân cho tất cả các bạn đồng nghiệp ở Hà Nội. Lúc đó thì cũng rất là vui được các anh các chú ở tại Hội âm nhạc Việt Nam đến tham dự và cũng dành cho những cái đánh giá cũng rất là đặc biệt, về tại vì lúc đó ít người làm lắm. Một cái chương trình, cả một cái show ngày xưa thì không gọi là live show và gọi một cái chương trình thì của Trần Mạnh Tuấn, mang tên Trần Mạnh Tuấn và ban nhạc Phương Đông, gồm có một số những cái tác phẩm nhạc jazz kinh điển, và năm đó thì cũng đã có 4 năm tác phẩm nhạc jazz Trần Mạnh Tuấn sáng tác để trình diễn và cách kết hợp giao thoa với âm nhạc truyền thống Việt Nam. Lúc đó mình gọi là jazz flirt with tradition, tức là một cái, mình có thể tạm dịch là một cái sự giao thoa giữa âm nhạc truyền thống Việt Nam và nhạc jazz. Lúc đó thì rất là cũng mới lạ đối với tất cả các khán thính giả lắm. Và sau này thì đương nhiên là nhạc sĩ Nguyên Lê cũng là một trong những cái nhạc sĩ mà có cái ảnh hưởng rất là lớn khi Trần Mạnh Tuấn suy nghĩ, và đặc biệt là một trong những nhạc sĩ nước ngoài tên là Jan Garbarek, người Na Uy, là một người ảnh hưởng đến Trần Mạnh Tuấn rất là lớn. Ông mang lại cái âm nhạc bản địa của không chỉ âm nhạc Na Uy, Bắc Âu, mà ông đến rất nhiều nước trên thế giới và ông kết hợp những âm nhạc bản địa với âm nhạc đương đại để trở thành một cái gọi là fusion. Nó mang lại một cái gì đó nó rất là lạ lẫm đối với tất cả mọi người. Mọi người có thể thấy jazz ở đó, tính ngẫu hứng trong jazz, cũng như mọi người thấy cái tính bản địa trong đó, thấy có những cái tiết tấu và thậm chí cả rock ở trong đó nữa, thì một cái gì đó nó rất là phóng khoáng. Cái đó nó thôi thúc Trần Mạnh Tuấn cũng muốn theo cái con đường như vậy, bởi vì nó ngoài cái sự mở trong âm nhạc, nó lại còn cho chúng ta một cái gì đó nó rất là riêng. Bởi vì nói đến nghệ sĩ, nói đến sản phẩm là phải nói đến cái tính đặc trưng và có một cái gì đó nó có cái tôi mình trong đó. Thì cái tính dân gian Việt Nam nó giúp cho chúng ta có thể phát triển được, bởi vì không chỉ theo một trào lưu, nhưng mà thực sự là âm nhạc dân gian Việt Nam nếu chúng ta biết khai thác thì nó sẽ mang một cái màu sắc cũng như một cái phong cách gì đó rất khác để giới thiệu với các bạn bè quốc tế. Xin cảm ơn nghệ sĩ Trần Mạnh Tuấn. Như nghệ sĩ vừa chia sẻ thì nếu mà biết cách sử dụng thì âm nhạc Việt Nam có những cái yếu tố, có những cái góc nhìn rất là thú vị để mà mình khai thác. Nhưng mà không biết là nghệ sĩ có thể chia sẻ thêm về những cái trở ngại, ví dụ như là về âm giai ngũ cung hay là những cái nhạc cụ Việt Nam đã gây ra những thách thức gì, nhưng mà cũng có những cái điểm thú vị gì để mà nghệ sĩ khai thác trong các album của mình ạ? Thực ra thì không phải làn điệu nào, dân ca Việt Nam nào chúng ta cũng có thể kết hợp được hiện đại. Chúng ta bắt buộc phải nghiên cứu và chúng ta phải chọn lựa. Một trong những trở ngại đối với riêng cá nhân Trần Mạnh Tuấn thì những cái làn điệu dân ca miền Trung
thì đấy là một cái tương đối là khó để chúng ta có thể kết hợp. Đương nhiên là Bắc Bộ thì rất là dễ, hay là những làn điệu dân ca quan họ thì rất là dễ, hoặc là Nam Bộ thì tạo cho các nghệ sĩ có một cái gì đó nó rất là gần gũi để mà có thể phát triển được. Đặc biệt là Bắc Bộ, tại vì chúng ta sử dụng những cái ngũ cung, thì ngũ cung không chỉ riêng ở tại Việt Nam chúng ta dùng, nhưng mà ở trên toàn thế giới, đặc biệt là tại châu Phi, họ dùng những cái giai điệu ngũ cung rất là đặc trưng. Ngũ cung đó có thể được sử dụng ở mỗi một quốc gia khác nhau, một cái cách thể hiện khác nhau. Rõ ràng là 5 nốt đó giống nhau, nhưng mà mọi người có thể cảm được. Đương nhiên là chúng ta cũng có thể có những cái có thể hiện cho mọi người có thể hiểu rõ hơn cái cách mình thể hiện 5 cái nốt ngũ cung đó, cái pentatonic đó ra thế nào thì nó sẽ ra Việt Nam, cái nào nó sẽ ra một cách jazz fusion. Tôi tin là qua phần chia sẻ vừa rồi thì không chỉ có các nghệ sĩ ngồi ở đây cũng như Phương Linh và Quang Duy, mà còn tất cả những quý vị khán giả đang theo dõi chương trình rất là mong sẽ được thưởng thức một đoạn nhạc ngẫu hứng được thể hiện bởi hai nghệ sĩ khách mời của chúng ta ngày hôm nay, được không ạ? Rất sẵn sàng.
phim hay, tích lũy nhỏ lẻ thật dễ dàng. Chỉ từ 50.000 đồng là có thể bắt đầu. Tạo dựng thói quen tích lũy tiền lẻ, tích lũy thuận tiện, minh bạch. Với phim hay, gây dựng tài sản lớn mạnh. Sản phẩm tài chính đa dạng phù hợp với mọi khẩu vị đầu tư. Tiền tích lũy sẽ tới trực tiếp các quỹ tài chính hoặc ngân hàng. Kết quả tăng trưởng có thể từ 6,5% đến 15% trên một năm. Mua sắm hoàn tiền, vừa hoàn vừa lãi. Với phim hay, bảo vệ tương lai, đầu tư lâu dài. Bảo vệ song hành cùng đầu tư, giá trị bảo vệ lên tới hàng trăm triệu đồng. Đầu tư và rút bất kỳ lúc nào, thủ tục bồi thường nhanh gọn. Thành lập từ năm 2017, FinHay đã đạt được nhiều giải thưởng cao quý trong ngành fintech và đã được kiểm toán bởi Ernst & Young, công ty kiểm toán hàng đầu thế giới. Tích lũy nhỏ lẻ, gây dựng tài sản, bảo vệ tương lai. Tải FinHay ngay, huấn luyện viên tài chính số của bạn. Xin cảm ơn nghệ sĩ Trần Mạnh Tuấn và em An Trần rất là nhiều vì đã dành thời gian ngẫu hứng chơi những cái sản phẩm, tác phẩm âm nhạc của mình mà có sử dụng yếu tố văn hóa truyền thống Việt Nam. Thì không biết là nghệ sĩ Trần Mạnh Tuấn hay em An có thể chia sẻ một chút dưới góc độ là những người làm nhạc. Thì như nghệ sĩ Trần Mạnh Tuấn có chia sẻ thì người trẻ vẫn cảm thấy, một số người trẻ vẫn cảm thấy rất là khó để mà tiếp cận đối với âm nhạc jazz fusion hay là những thể loại âm nhạc khác mà có sử dụng yếu tố văn hóa truyền thống Việt Nam. Thì nghệ sĩ và em An có những ý tưởng nào để mà trong tương lai có thể giúp người trẻ dễ dàng tiếp cận hơn đối với những thể loại âm nhạc này ạ? Thực ra đây cũng là một cái câu hỏi của em, cũng là một cái kỷ niệm cũng như là một cái kinh nghiệm Trần Tuấn đã từng trải qua khi mà Trần Tuấn bắt đầu về Việt Nam. Thì có làm một cái album mà trong đó thì giới thiệu về nhạc jazz, những cái tác phẩm jazz nổi tiếng. Nhưng mà lúc đó thì mình cũng không để ý rằng khán giả thích nghe thể loại nhạc gì, mà mình chỉ nghĩ rằng mình thích cái này và mình làm thôi. Thì album ấy thực sự là cái album đó không có thành công và không có được đón nhận. Tức là lúc đó thì mình cũng có trách tại sao khán giả không có thích cái album này, mà nó hay này tại sao không thích. Nhưng mà có lẽ rằng cái đó lúc đó mình còn thiếu kinh nghiệm quá. Mình không nhìn xem là khán giả thực sự là thích nghe cái gì và cái sự thấu hiểu của họ về thể loại nhạc này đến đâu. Thì đấy cũng là một bài học và đó là một cái kinh nghiệm sau này Trần Tuấn sau khi rất những thời gian, nhiều năm giảng dạy, thì đây cũng là một cái bài học mà Trần Tuấn chia sẻ với tất cả các bạn trẻ rằng chúng ta làm một album trên cương vị là một nhà sản xuất thì mình cũng có cái tôi mình trong đó, nhưng ngược lại chúng ta cũng phải dành thời gian để làm sao nghiên cứu, làm sao để mà mình biết được cái vị trí của cái sản phẩm mình nó sẽ nằm ở đâu và sẽ được đón nhận, khán thính giả đón nhận như thế nào. Thì sau cái album mà thực sự là không thành công đó thì Trần Tuấn làm một cái album. Đây là có lẽ rằng với Trần Tuấn là một cái sự trải nghiệm tuyệt vời. Là Trần Tuấn lúc đó ngồi lại mình nghĩ bảo tại sao mình làm một cái CD gồm là những tác phẩm rất là kinh điển như Sound of Your Smile, Summertime, Autumn Leaves, nhưng mà khán giả không tiếp nhận cái đó. Thì lúc đó Tuấn ngồi lại, Tuấn làm một cái CD nó mang tên là Về Quê. Tác phẩm Về Quê lúc đó thì được nhiều người nghe, rất nhiều ca sĩ khác hát rồi. Mình mới ngồi lại, mình mới hòa âm lại một số những cái tác phẩm trong cái album Về Quê, là tất cả đều mang cái hơi hướng, nó không phải là những nét giai điệu dân ca Việt Nam, nhưng mà mang những cái tác phẩm nhạc pop theo hướng cái làn điệu, cái sự ảnh hưởng của dân ca Việt Nam, gồm có Về Quê, Ngược Dòng, Hương Giang, Mẹ Yêu Con, Quê Hương. Đây là những cái tác phẩm gì đó nó rất là gần gũi đối với khán thính giả, nhưng lại được khoác một cái áo mới bằng những cái bản hòa âm mới, có ngẫu hứng nhẹ nhàng thôi chứ cũng không thực sự là chơi giống như standard. Thì lúc đó cái album nó ra phát hành thì được mọi người hưởng ứng rất là nhiệt liệt, bởi vì họ có thể vừa hát theo cái giai điệu đó được, nhưng mà lại có cái gì đó lạ lẫm, thể hiện những cái làn giai điệu một cách dân gian đó mà bằng một cái nhạc cụ phương Tây, đó là saxophone. Có lẽ sau đó nó cho mình một cái kinh nghiệm đó có thể hiểu hơn, và đó cũng có thể gọi là một sự trải nghiệm và cho mình thấu hiểu hơn là mình cần làm cho mình, và cũng cần có sự chia sẻ đối với khán thính giả. Xin cảm ơn nghệ sĩ Trần Mạnh Tuấn rất là nhiều. Như nghệ sĩ có chia sẻ thì với album Về Quê thì nghệ sĩ đã
phối lại những cái bài hát của Việt Nam, của các nhạc sĩ khác mà có những cái yếu tố dân gian Việt Nam, ví dụ như là bài Về quê của nhạc sĩ Phó Đức Phương. Nhưng mà được biết thì sau đấy thì nghệ sĩ đã có những album như là Du Rừng, khi mà nghệ sĩ không chỉ chơi lại những bản phối của những nhạc sĩ khác mà đã sáng tác những tác phẩm của mình mà có mang yếu tố dân ca Việt Nam. Thì không biết là nghệ sĩ có thể chia sẻ một chút về cái sự chuyển đổi đấy và mong muốn của mình qua sự chuyển đổi đấy không ạ? Phải nói là câu hỏi là thực sự là rất là tuyệt vời. Các bạn biết là ngay lúc đầu Trần Tuấn có chia sẻ rằng Trần Tuấn sáng tác và giới thiệu những cái tác phẩm của mình sáng tác theo mang phong cách dân gian từ những năm 1991. Lý do tại sao đến 2005, 2006 Trần Tuấn mới giới thiệu những tác phẩm, chính thức giới thiệu những tác phẩm mình sáng tác trọn vẹn ở những album. Bởi vì có lẽ rằng đến thời điểm đó thì Trần Tuấn hiểu được rằng khán thính giả một phần nào cũng đã hiểu và cũng có quen thuộc với cái tên Trần Mạnh Tuấn qua một số những cái album. Sự tiếp cận của những cái album mà có tính chia sẻ có thể mang lại Trần Tuấn gần gũi hơn khán thính giả rồi. Thì năm 2006 Trần Tuấn ra mắt album Du Rừng. Cái sự đón nhận của khán thính giả lúc đó thì Tuấn nghĩ rằng thực sự là hơn cả sự mong đợi Trần Mạnh Tuấn. Tại vì có lẽ mọi người đã quen thuộc với Trần Mạnh Tuấn qua những album Về quê, qua những album Hạ Trắng. Đấy là những tác phẩm rất là quen thuộc của những nhạc sĩ nổi tiếng, nhưng mà đều được Trần Tuấn hòa âm lại theo một phong cách jazz. Đến khi giới thiệu Du Rừng thì cái sự đón nhận của khán thính giả rất là nhiệt liệt. Mọi người cũng đã biết rằng Trần Tuấn đã chơi những cái tác phẩm gì đó cho công chúng, chia sẻ với công chúng, và đây có thể là những cái album mang có thể là tâm huyết của người nghệ sĩ và nhạc sĩ khi viết ra, và lúc đó thì được mọi người đón nhận một cách rất là nồng nhiệt. Đó là một cái tín hiệu vô cùng, nó cho Trần Tuấn những cái năng lượng để mình có thể làm tiếp theo những cái album tiếp theo mà thực sự là những tác phẩm của mình sáng tác. Cái này xin chia sẻ lại với quý vị rằng Trần Tuấn đã biểu diễn ở rất nhiều những festival trên thế giới. Chúng tôi đi hơn 60 nước rồi, giới thiệu cái phong cách dân gian này ở rất nhiều cái cuộc festival khác nhau. Thì Trần Tuấn nhận biết rằng và hiểu được rằng cái tính bản địa cũng như là cái màu sắc, cái đặc sắc riêng của mình nó thực sự là quan trọng đến như nào. Xin cảm ơn nghệ sĩ Trần Mạnh Tuấn rất là nhiều vì đã chia sẻ thêm về lý do mà nghệ sĩ đã chuyển hướng từ không chỉ hòa âm và phối lại những tác phẩm rất là kinh điển của những nghệ sĩ khác như là Trịnh Công Sơn hay là Phó Đức Phương, mà qua album Du Rừng hay là Thằng Cuội đã bắt đầu nghệ sĩ đã tập trung nhiều hơn vào việc sáng tác những tác phẩm riêng của mình. Thì một câu hỏi khác và Quang Duy và Phương Linh có là gần đây như Quang Duy được biết thì nghệ sĩ đã tham gia những show như năm ngoái thì có tham gia một chương trình biểu diễn cùng nhạc sĩ Nguyên Lê, hay là gần đây nghệ sĩ cũng tập trung vào công việc giảng dạy và giúp những thế hệ sau có thể tiếp cận gần gũi hơn đối với âm nhạc jazz. Thì không biết là nghệ sĩ Trần Mạnh Tuấn có thể chia sẻ thêm về những dự định, những cái mong muốn trong những năm tới của nghệ sĩ được không ạ? Đặc biệt là tập trung vào việc kết hợp yếu tố dân ca Việt Nam và thể loại nhạc jazz. Có lẽ rằng yếu tố dân ca và những cái nét giai điệu dân ca nó đã ăn vào máu của Trần Mạnh Tuấn rồi. Nó sẽ luôn luôn được rèn giũa và nó sẽ chảy mãi. Và dĩ nhiên rằng với một nghệ sĩ trên cương vị, một nghệ sĩ biểu diễn và sáng tác thì cũng có rất nhiều những cái dự định trong tương lai rất là gần. Nếu mà không có những cái dịch bệnh như thế này thì Trần Mạnh Tuấn cũng đã có rất nhiều những cái chương trình với một số những cái nghệ sĩ nổi tiếng thế giới mà Trần Tuấn cũng như là năm trước thôi Trần Tuấn đã mời nghệ sĩ Nguyên Lê tham gia biểu diễn. Trong cuộc biểu diễn đó thì rất nhiều những tác phẩm của Trần Mạnh Tuấn đã được giới thiệu đến khán giả Việt Nam. Và quay trở lại vài năm trước thì một trong những cái chương trình rất là đặc biệt đó là chương trình với dàn nhạc giao hưởng Việt Nam. Lần đầu tiên dàn nhạc giao hưởng Việt Nam biểu diễn những tác phẩm sáng tác theo phong cách dân gian của Trần Mạnh Tuấn. Cả một show, cả một đêm là những cái sáng tác của Trần Mạnh Tuấn cùng với dàn nhạc giao hưởng Việt Nam. Và một vị khách mời rất là đặc biệt đó là tiến sĩ Alain Zavod. Ông là một nhà soạn nhạc rất là nổi tiếng trên thế giới.
Đó vừa là những cái chia sẻ nhưng cũng là những cái trăn trở của những người nghệ sĩ gạo cội trong nền âm nhạc Việt Nam. Vậy thì không biết là với bạn An là một nghệ sĩ còn nhỏ tuổi thì bạn có những cái mong đợi gì cũng như là những cái định hướng gì cho bản thân cũng như là trong tương lai đối với nền âm nhạc Việt Nam? Thì như em cũng đã chia sẻ thì hiện tại em đang đi du học ở Mỹ và dự định của em và cho vài năm tới đây sẽ là tiếp tục việc học ở Mỹ và rồi sau đó sẽ trở về Việt Nam và chia sẻ với những bạn trẻ ở Việt Nam những gì mà mình đã học được từ nước ngoài và cũng như là chia sẻ với những người bạn ở nước ngoài về dòng nhạc và dân gian Việt Nam. Cảm ơn câu trả lời của bạn An. Và chúng tôi tin rằng là khi nền âm nhạc Việt Nam vẫn còn những nghệ sĩ như nghệ sĩ Trần Mạnh Tuấn, còn những nghệ sĩ trẻ như bạn An Trần ở đây thì nó sẽ cùng với chúng ta phát triển và âm nhạc Việt Nam sẽ không chỉ được gìn giữ và phát huy mà sẽ còn vươn tới nhiều hơn những nước trên thế giới. Và bản thân âm nhạc Việt Nam cũng sẽ ngày càng được đa dạng hóa với những cái sự kết hợp cũng như là những cái kiến thức và cái tài năng của các bạn trẻ Việt Nam cũng như là các bạn trẻ trên thế giới. Một lần nữa chúng tôi xin trân trọng cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của quý vị và các bạn đối với chuỗi chương trình tọa đàm của Vietnam Center. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.